mọi người, chào mừng mọi người đến với buổi học tiếp theo của mình. Thì video này mình hướng dẫn cho mọi người cách cắt dây quy để và lên vật liệu cho cái quần áo của mình nha. Thì video trước mình hướng dẫn cho mọi người làm áo và váy. Trong video này mình cũng hướng dẫn mọi người cách để tối ưu cái lượng lưới, cái lượng đa giác, rồi mình cắt dây quy làm sao cho nó dễ nhất, lên vật liệu nó đẹp nhất. Rồi mình bắt đầu vào học luôn nha. Thì cái áo này hôm bữa trước là mình làm xong rồi nè. Đó. Bây giờ mình bấm apply cái mirror này trước. Rồi mình bấm apply saturation này. Là cái lượng lưới rồi nè, là 5.200. Thì cái lượng lưới này nó rất là nhiều nha mọi người. Nó nặng lắm. Mình sẽ giảm nó xuống. Thì mọi người nhấn vào cái áo nè. Rồi mọi người cũng vào Add Modify. Rồi mọi người chọn cái Get Mask này. Rồi mọi người chọn Omnic Division. Mình tăng cái con số này lên. Mình bấm Apply nó. Rồi bây giờ lượng lưới nó chỉ có 1280 thôi. Lượng lưới nó nhẹ mọi người. Đó. Thì ở cái lượng lưới này mình cắt dây quy nó dễ hơn nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu cắt dây quy cái áo này. Mọi người bấm tab. Ở đường thẳng thì mọi người giữ Alt cái chuột trái để mình mở cái nút này lên để nhìn. Rồi ở bên đây cũng vậy, mình cũng shift Alt bấm chuột trái. Rồi mình bấm chuột phải nè, mình chọn Maxim. Rồi sau khi chọn xong mình bấm chuột phải chọn Maxim. Rồi mình bấm qua cái Kiwi Edit nè. Mình nhấn vào cái áo, mình bấm tab, mình bấm A chọn tất cả. Rồi mình nhấn vào Kiwi, mình chọn Unwrap. Mình quyết chọn. Mình bấm lên R để xoay nó lại. Mình mở nó lại. Rồi. Di chuyển cho nó vừa với cái khung này nha mọi người. Rồi sau khi cắt dây quy cho nó xong thì mình sẽ thêm cho nó một cái vật liệu. Rồi mọi người kích vào đây, chọn new. Mình sẽ chọn màu. Mình đổi tên lại là áo đi. Rồi tiếp theo mình cắt dây quy cho cái váy. Mọi người cũng bấm vào cái váy rồi chọn Shopify nè. Mình chọn Apply. Cái váy này thì lưới 2.800 cũng không có quá nặng đâu mọi người. Để mình chọn hai cái, mình bấm tab nè. Thì lưới của cái váy với cái áo này là 4.164 nè. Thì hôm bữa mình có coi cái tiêu chuẩn lưới của Giteto rồi á. Thì một bộ quần áo giới hạn của nó là 10.000.
Thì bây giờ nó 4.000 thì không sao nha mọi người. Rồi bây giờ mình cắt dây quy cho cái váy. Rồi mình cũng bấm chuột phải chọn Maxim. Rồi mình bấm Tab, nhấn E chọn tất cả nè. Rồi mình bấm UI, chọn ôm ráp. Rồi nó ra cái váy nè, mình xoay nó lại. Mình cũng chỉnh cho nó vừa với cái khung cái ô này nha mọi người, đừng có cho nó lọt ra ngoài như vậy. Đó, mình chỉnh cho nó vừa với cái ô này. Thêm cho nó một cái vật liệu nha. Mình bấm vào Material, bấm New, đặt tên cho nó là váy. Mình chọn cho nó một cái màu đại diện thôi. Đó, để dễ phân biệt thôi, rồi một lát mình lên vật liệu sau nha. Đã cắt UI xong rồi á mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách để lấy vật liệu về nha. Mình sẽ để cái đường link này ở dưới phần mô tả của video, mọi người nhấp cái đường link này rồi tải vật liệu về. Mình sẽ vào cái phần vải nè, tắt cái này đi. Sản phẩm của mình cái vật liệu gì thì mình tải cái vật liệu đó về thôi. Mình sẽ tìm kiếm cái vải cho nó phù hợp. Đây, mình muốn làm cái áo cái màu trắng nè, nhấn vào đây. Rồi mọi người kéo xuống dưới, mọi người nhấn vào Download on demand. Nó sẽ chuyển vô cái driver của mình rồi mình tải nó về. Đó, mọi người kích vào đây rồi bấm tải xuống nè. Mình qua đây lại mình chọn thêm một cái vật liệu nữa để làm cho cái váy. Cái áo màu trắng thì mình muốn làm cái váy màu xanh hoặc màu đen á mọi người. Mình sẽ lướt xuống dưới để mình kiếm thêm. Mọi người bấm vào đây nè để cho nó ra những cái loại vải khác. Mình thấy cái vải này cũng được, mình sẽ mở ra xem thử. Rồi mình cũng bấm vào đây để tải nó về. Mình sẽ để link hai cái loại vải này ở dưới phần mô tả nha, mọi người kích vào luôn cho nó nhanh. Rồi sau khi tải về thì mình sẽ giải nén hai cái file này ra. Mình bấm vào file rồi mình bấm extract file nè. Ok. Rồi cái này. Rồi mình xóa hai cái này đi cho nó nhẹ. Đây là cái map color này mọi người. Đây là map màu nè. Rồi cái này là cái normal map nè. Mình tải cái này xuống dùng nó tiện lắm, nhanh nữa. Nè vải áo nè. Rồi bây giờ mình sẽ add cái vật liệu này vào cái áo và cái váy của mình nha. Rồi sau khi mà mình tải cái vật liệu về rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách mà vật liệu đó vào cái phẩm của mình nha. Thì trong cái chương trình này thì mình cũng chỉ hướng dẫn cho mọi người những cái cách mà cơ bản nhất
vì cái thời lượng chương trình nó cũng không có nhiều nên mình chỉ hướng dẫn cho mọi người cái cách đơn giản nhất, nhanh nhất ha. Rồi thì mình tải vật liệu về, thì đây là cái áo của mình sẽ lên vật liệu cho cái áo trước nha. Đây. Mình sẽ mở thêm một cái tab dưới này nữa. Rồi mọi người di cái chuột tới đây này, khi mình nó hiện mấy dấu cộng á, mình nhấn chuột trái này, mình kéo nó lên đó, nó sẽ ra thêm một cái wheel nữa, một cái không gian làm việc nữa. Rồi mình nhấn vô đây, mình chọn shader editor, nó hiện ra cái bảng. Rồi mình sẽ chỉ cho các bạn cách mà ạt vật liệu vô, đưa vật liệu vô nhanh nhất nha. Thì mọi người bấm vào edit nè, nhấn vào đây, mọi người nhấn vào thanh tìm kiếm, mọi người nhấn đó. Rồi mình bật rồi nè, mọi người bật cái này lên nha, rồi tắt nó đi. Rồi sau khi bật lên xong thì mọi người nhấn vào cái thanh này, rồi mọi người bấm Ctrl Shift T. Lúc này nó sẽ hiện ra cái cửa sổ làm việc của mình, cái file, cái vải mà hồi nãy mình tải xuống nè, để làm cho cái áo nè. Rồi mình chọn một là cái map color nè, hai là cái map normal nè. Mọi người giữ Ctrl để chọn, rồi mọi người nhấn vào đây. Lúc này là nó ra vật liệu cho mình, rồi mình chỉnh cho nó nhỏ lại nha. Cái vải này nó hơi to, mình không có thích, mình sẽ chỉnh nó nhỏ lại. Rồi mọi người nhấn xuống đây, thì ở đây mình chỉnh ở cái mục scale nè. Scale là phóng to thu nhỏ nè, mình cho nó nhỏ lại. Mình cảm thấy như vậy là vừa rồi. Ví dụ mọi người mà muốn xoay á, thì mình thay đổi cái thông số ở cái mục rotation này nè. Đó, nó xoay á mọi người. Mình sẽ cho nó xoay theo trực tiếp thôi. Mình để như vậy đi. Cái này là mình di chuyển, mình cho nó vô xong rồi. Mấy bạn mà muốn nó nhân ít hơn á thì mình thay đổi thông số ở đây, mình sẽ cho nó 0.5 thôi. Đó, nó sẽ ít cái detail lại. Mà mọi người muốn nó nhăn hơn, nhìn nó nhăn hơn, nó nhô hơn thì mọi người cho nó lên, treo lên. Đó, cái thông số nó sẽ thay đổi. Thì mình nghĩ là để một là ok rồi. Rồi. Vậy là xong vật liệu cái áo. Bây giờ mình sẽ lên vật liệu cho cái váy. Mình cũng làm tương tự luôn, mình nhấn vào thanh này, rồi mình nhấn Ctrl Shift T. Rồi mình nhấn vào cái map color với lại cái map normal. Đó. Mình cũng thu nhỏ nó lại, nó hơi to á mọi người, mình sẽ thu nhỏ nó lại. Mình nhấn vào đây, mình cho nó thông số là 2. Mình cảm thấy nó còn hơi to, cho nó nhỏ hơn chút nữa. Ok, nhìn nó nhỏ hơn rồi mọi người. Rồi đó, là vậy là mình đã lên cái vật liệu xong cho cái váy rồi á mọi người, rất là đơn giản luôn. Rồi thì hiện tại á, cái map này nè, kích thước của nó là 1024 x 1024. Thì hồi trước mình có mở cho mọi người xem rồi đó. Cái map nó phải là kích thước 512 thì nó mới phù hợp nha mọi người. Mình sẽ vào Photoshop để mình thay đổi cái kích thước của cái map này lại. Sau khi vào Photoshop thì mình sẽ kéo cái hình này, mình bỏ vào. Mình kéo cái map này mình bỏ vô. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái kích thước của cái map này ở đây. Mọi người nhấn vào map này rồi mọi người bấm Alt Ctrl Y. Đó, thì nó hiện ra cái thông số ở đây. Cái kích thước này là 1024 thì nó không có phù hợp nha mọi người. Cái size của cái hình này nó cũng lớn. Hôm bữa mình cũng cho mấy bạn xem rồi đó. Thì tất cả các cái map của mình nó phải nằm trong cái khoảng là 1 mê thôi. Thì bây giờ mình sẽ thay đổi kích thước ở đây.
mình bấm 512. Bấm OK. Nó nhỏ lại rồi. Rồi mọi người chọn file nè, chọn server copy. Rồi mình đổi tô. Rồi đây là cái map màu nè. Mình cũng thay đổi thông số cho nó. Mọi người cũng bấm Alt Ctrl Y. Đó, rồi mình thay đổi nó. Mọi người bật cái này lên để cho nó tự thay đổi cái ở dưới luôn. Bấm OK nè. Rồi mình lên vật liệu cho cái váy xong thì bây giờ mình muốn cái áo nó giống vật liệu của cái váy luôn, thì mình xóa cái áo đi, mình nhấn vô đây, mình chọn cái váy đó. Vậy là xong một bộ quần áo rồi đó mọi người. Sau khi lên vật liệu xong thì mình sẽ kiểm tra lại. Ở chỗ này cái dây áo nó bị, cái vải nó bị nằm ngang đó mọi người. Bây giờ mình sẽ chỉnh cái lưới lại. Rồi nhấn vào cái này, bấm R cho nó xoay lại. Rồi OK rồi đó mọi người. Rồi bài hướng dẫn lên vật liệu của mình tới đây là kết thúc. Thì mọi người thực hành lại nha. Những cái link mà tải vật liệu thì mình cũng để dưới phần mô tả, mọi người cứ nhấn vào rồi dòng. Rồi tạm biệt mọi người. Thì video sau mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách regging làm chuyển động cho quần áo nha. Rồi bài học đến đây là xong. Tạm biệt mọi người.